anh chị đang tìm một chiếc loa karaoke có công suất cực khủng, khuấy động được các buổi tiệc với không gian rộng, hay phòng khách kinh doanh đang thiếu vắng đi một chiếc loa karaoke cao cấp, đánh nhạc hay ngất ngây khiến khách hàng muốn hát mãi, kinh doanh vì thế mà trở nên phát đạt, thì câu trả lời đó chính là em CAVSLS710 này rồi. CAVSLS710 này có vẻ bề ngoài vô cùng ấn tượng và thu hút. Phần thùng loa được làm bằng gỗ bạch dương, có khả năng chịu nhiệt và độ bền cao. Bên ngoài được phủ thêm một lớp sơn tĩnh điện chống dây xước. Là một trong những dòng loa có hai đường tiếng, sử dụng loa mid có dải tần rộng và loa treble có tần số cao, mang đến trải nghiệm âm thanh chuyên nghiệp. Đây được mệnh danh là dòng loa toàn dải đầu tiên tại Việt Nam sử dụng công nghệ này. Công suất loa lên đến 300W, đánh nhạc cực bốc chuẩn phòng trên 30m², dù anh chị có ngồi ở đâu cũng sẽ nghe được chất âm như nhau. Với củ loa bass 2m5 tấc, CAVSLS710 cho tiếng bass chắc và dày. Loa có thể trình diễn tốt mọi thể loại nhạc, từ nhạc trữ tình sâu sắc cho đến nhạc trẻ hiện đại, đến sôi động hay remix mạnh mẽ mà vẫn giữ được chất riêng của từng thể loại. Đây chính là dòng loa đáng sở hữu nhất cho dàn karaoke gia đình và kinh doanh. Với nhiều dàn karaoke gia đình, việc sở hữu loa CAVSLS710 giúp dàn karaoke trở nên sống động mà không cần bổ sung thêm loa sub. Được tích hợp hệ thống tản nhiệt tiên tiến và mặt chống cháy bên trong, giúp loa có thể hoạt động 24/24 mà không bị ảnh hưởng đến chất lượng âm thanh. Đặc biệt khi hoạt động ở cường độ cao, loa cũng không có hiện tượng rè tiếng hoặc bị biến dạng âm thanh, giọng ca phát ra vẫn trọn vẹn từng chữ. Đây cũng thực sự là dòng loa dành để hát karaoke, giọng bạn có yếu cỡ nào thì CAVSLS710 cũng cân hết. Giọng ca rất là ấm, vang và sáng. Đến các đoạn cao trào, điệp khúc, bạn chỉ cần hát nhẹ, không cần phải gồng để lấy hơi. Màn lưới loa có cấu tạo đặc biệt với đường kính lớn, bên trong có miếng xốp bọc biển giúp ngăn bụi và nước, đồng thời loại bỏ được các tạp âm như tiếng nói chuyện, tiếng vỗ tay hoặc tiếng thở của người hát, giúp hát karaoke nhẹ nhàng và thanh thoát hơn. Đặc biệt còn giúp loa hạn chế rè và vỡ tiếng.